Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Vaccine phòng dịch tả lợn châu Phi có triển vọng tại Philippines. Đại diện công ty KPP Power Commodity Inc. Philippines đánh giá vaccine AVAX ASF của công ty cổ phần AVAX Việt Nam là dòng vaccine rất có triển vọng tại Philippines. Ngày 15 tháng 8, công ty cổ phần AVAX Việt Nam đã tổ chức đoàn công tác cùng công ty KPP Power Commodity Inc. Philippines đến thực tế các nông hộ thử nghiệm tiêm vaccine phòng dịch tả lợn châu Phi tại huyện Đan Phượng, Hà Nội. Ông Michael Colaitis, công ty KPP Power cho biết, lần này sang Việt Nam là đoàn muốn kiểm tra trực tiếp việc tiêm vaccine phòng dịch tả lợn châu Phi cho quy mô nông hộ. Ông Michael đánh giá vaccine AVAX ASF của công ty AVAX Việt Nam là dòng vaccine rất triển vọng tại Philippines. Vaccine này được nông dân Philippines đánh giá cao. Nếu lượng vaccine đã nhập khẩu cho kết quả tốt, thì công ty sẽ lên kế hoạch để nhập khẩu bổ sung. Commodity Inc. đã triển khai tiêm pha 1 ở Philippines với quy mô hẹp và được đánh giá rất tốt. Công ty đã triển khai tiêm pha 2 với quy mô lớn hơn. Trong thời gian này, họ tiếp tục sang Việt Nam để chứng kiến và đánh giá hiệu quả tiêm vaccine trên quy mô nông hộ, để từ đó có thể triển khai tiêm ở Philippines. Nếu đạt kết quả tốt, dự kiến họ sẽ áp dụng tiêm trên quy mô diện rộng và có sự hỗ trợ của chính phủ. Như vậy, lượng vaccine dịch tả lợn châu Phi nhập khẩu vào Philippines sẽ lớn hơn nhiều. Tháng 7 năm 2023, có 300.000 liều vaccine dịch tả lợn châu Phi AVAX ASF của công ty AVAX Việt Nam đã được công ty KPP Power Commodity Inc. nhập khẩu chính thức về Philippines, mở ra cơ hội mới cho người chăn nuôi tại nước này chống lại dịch tả lợn châu Phi. Tôm thẻ nuôi công nghệ cao, giá cao, ngư dân phấn khởi. Sau một thời gian dài rớt giá thê thảm, gần đây, con tôm thẻ nuôi theo mô hình công nghệ cao tại tỉnh Tiền Giang và Bến Tre tăng giá mạnh, ngư dân rất phấn khởi. Nuôi tôm thẻ theo kiểu truyền thống hiệu quả không cao, nhiều rủi ro, nên nhiều hộ nông dân ở tỉnh Bến Tre đã chuyển đổi, phát triển nuôi tôm thẻ chân trắng với hình thức thâm canh mật độ cao, còn gọi là nuôi tôm ứng dụng công nghệ cao CNC, nhiều giai đoạn, lợi nhuận tăng gấp 4 lần so với trước. Thời gian gần đây, tại địa bàn tỉnh Bến Tre và Tiền Giang, giá tôm thẻ nuôi theo mô hình công nghệ cao liên tục tăng giá. Ở thời điểm này, giá tôm thẻ kích cỡ 30 con trên 1 kg, giá dao động từ 148.000 đến 150.000 đồng trên 1 kg, 40 con trên 1 kg, giá trên dưới 130.000 đồng trên 1 kg, tăng khoảng 20.000 đồng trên 1 kg so với 2 tháng trước. Với mức giá trên, người nuôi tôm thẻ công nghệ cao có lãi gần 30.000 đồng trên 1 kg. Đây là mức lãi khá trong thời gian qua. Giá tôm thẻ tăng cao là do cầu vượt cung, nhất là thị trường khu vực phía Bắc rất hút hàng. Trong khi đó, diện tích ao nuôi đến giai đoạn thu hoạch thấp. Toàn tỉnh Tiền Giang và Bến Tre có hơn 3.000 hectare tôm thẻ nuôi theo mô hình công nghệ cao. Tuy mô hình này chi phí đầu tư khá lớn nhưng năng suất tôm đạt cao, ít rủi ro do dịch bệnh, lãi khá. Thưa quý vị và bà con, giá trâu bò giảm mạnh, người nuôi thua lỗ, người buôn gặp khó. Liên tiếp từ năm 2021 đến nay, giá trâu bò thịt trên đà lao dốc, đặc biệt từ 2 tháng nay, trâu bò giảm giá khiến các trang trại thua lỗ. Hoạt động mua bán trâu bò của các thương lái ở Đô Lương, Nghệ An vì thế cũng cầm chừng. Cao điểm, trang trại ông Hồ Sĩ Điều ở xã Nghĩa Tiến, thị xã Thái Hòa nuôi 1.500 con bò đực sữa lấy thịt, vài chục con trâu, vài chục con bò lai sin. Thế nhưng, 2 năm gần đây, khi giá trâu bò xuống thấp, ông giảm dần quy mô. Trước đây có khoảng 1.500 con, nay chỉ dám nuôi khoảng 600 con. Riêng trâu bò và bò lai sin thì dừng hẳn. Ông Hồ Sĩ Điều cho biết, bình thường giá bò lên đến 11 đến 12 triệu đồng một tạ, giá bò đực sữa 9 triệu đồng một tạ. Năm ngoái, giảm khoảng 30% xuống còn 7 đến 8 triệu đồng một tạ, và nay chỉ còn 5 đến 5,5 triệu đồng một tạ. Giá trâu thịt theo đó cũng giảm mạnh. Đến thời điểm tháng 8 năm 2023, giá trâu hơi chỉ còn 55 đến 60.000 đồng trên 1 kg, tùy theo chất lượng, nguồn gốc của trâu. Trâu bò rớt giá thảm hại, trong khi chi phí đầu vào lại tăng cao nên các trang trại chăn nuôi trâu bò đều thua lỗ nặng. Giá trâu bò giảm không chỉ khiến người chăn nuôi thua lỗ, mà những người làm nghề lái buôn trâu bò ở Đại Sơn, Trù Sơn, Hiến Sơn, Đô Lương và một số địa phương ở Tân Kỳ gặp không ít khó khăn. Đã hơn 1 năm nay, không khí làm nghề của các hộ chuyên buôn bán trâu bò lâu năm ở xóm 1 xã Đại Sơn, Đô Lương không còn nhộn nhịp như trước đây. Lý giải nguyên nhân giá trâu bò giảm mạnh, kéo dài và chưa có dấu hiệu tăng, thương lái cho biết, ngoài nguyên nhân Trung Quốc một thời gian dài gần như không nhập khẩu trâu bò, thịt trâu bò thời gian gần đây, lượng trâu bò từ Thái Lan ồ ạt tràn vào thị trường Việt Nam với giá thấp hơn, nên thương lái trong nước thua lỗ.
Hiện nay, bò có nguồn gốc Thái Lan tại thị trường Việt Nam giá chỉ khoảng 48 đến 50.000 đồng trên 1 kg, thấp hơn giá trâu bò nội địa có khi gần chục giá. Tin tiếp theo, giải mã giống gà đen từ xương đến nội tạng. Gà Ayam Cemani của Indonesia là một trong những sinh vật đen nhất hành tinh do đột biến gen kế thừa từ loài chim sống cách đây hàng trăm hoặc hàng nghìn năm. Xương, mô, nội tạng màu đen rất hiếm trong thế giới động vật và gà Ayam Cemani ở Indonesia là một trong số ít như vậy. Vẻ ngoài thú vị của chúng đi kèm với một lời giải thích khoa học đặc biệt, đó là sự tái sắp xếp phức tạp trong bộ gen. Theo nghiên cứu đăng trên tạp chí PLOS One, nguyên nhân bắt nguồn từ gen. Hai giống gà Ayam Cemani và Shikai hay còn gọi là gà lông lụa đều có mô đen bên dưới lông. Dù gà Shikai nổi tiếng với bộ lông trắng như tuyết, cả hai giống gà đều gặp tình trạng fibromelastosis, một loại tăng sắc tố khiến các mô trở thành màu đen. Yếu tố thúc đẩy nhiều khả năng là một đột biến phức tạp liên quan đến gen EDL3, mã hóa cho protein endothelin 3. Gà Ayam Cemani đen như vậy do một đột biến có thể đã xảy ra cách đây hàng nghìn năm, khiến gen ADN3 được điều chỉnh tăng cường. Điều này đồng nghĩa nó được bộc lộ ở gần như mọi tế bào trong cơ thể, dẫn đến sự phát triển của một phôi chứa đầy tế bào sắc tố, từ xương đến mỏ. Việc có xương, nội tạng và mỏ màu đen dường như không ảnh hưởng đến cuộc sống của gà. Bên cạnh đó, thịt siêu hắc tố được coi là giá trị hơn thịt gà thông thường, thậm chí có thể mang đến những lợi ích về sức khỏe. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.